Hello hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Thì như tiêu đề của video tuần này, hôm nay mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn sử dụng phần mềm Photoshop để tạo ra hiệu ứng như đoạn clip mở đầu mà các bạn vừa xem nha. Chúng ta sẽ cần làm hai việc. Đầu tiên là chúng ta sẽ dùng phần mềm Photoshop để biến bức ảnh của chúng ta thành một không gian 3 chiều với công cụ Vanishing Point. Và tiếp đến là chúng ta sẽ dùng phần mềm After Effects để tạo ra một cái camera giả và tạo cảm giác như là chúng ta đang đi từ từ đến phía cuối con đường, chứ không phải là như một cái hiệu ứng phóng to bình thường, một cái bức ảnh lên nha các bạn. Ok, không nói nhiều nữa, chúng ta bắt đầu nha. Đầu tiên chúng ta sẽ vào một filter trên thanh menu, sau đó chọn công cụ Vanishing Point. Tiếp đến chúng ta sẽ chọn vào công cụ này, hoặc chúng ta có thể bấm phím C là phím tắt của công cụ này, để chúng ta bắt đầu phân ra các mặt phẳng và tạo ra một cái không gian 3 chiều cho bức ảnh của chúng ta nha. Thì ai cũng biết một không gian 3 chiều là gồm 6 mặt phẳng: trên, dưới, trái, phải, trước và sau. Nhưng mà ở đây chúng ta chỉ cần phân ra 5 mặt phẳng thôi nha các bạn, vì mắt của chúng ta sẽ thay thế cho mặt phẳng phía trước. Chúng ta có thể phân mặt phẳng nào ra trước cũng được. Thì như các bạn thấy ở đây, mình đang phân mặt phẳng ở phía trên ra trước nha. Ngoài ra, để chọn cái điểm tốt hơn, chúng ta có thể phóng to bức ảnh lên. Và để làm điều này, chúng ta sẽ dùng phím tắt là Command cộng và thu nhỏ lại là Command trừ. Rồi, sau khi chúng ta đã phân ra được cái mặt phẳng đầu tiên, chúng ta sẽ chọn vào cái ô vuông nhỏ này ở mặt phẳng đầu tiên và tiếp tục phân ra các mặt phẳng còn lại. Mục đích chúng ta làm như vậy là để các mặt phẳng còn lại nó sẽ được kết nối với nhau. Và cái điểm này rất là quan trọng nha các bạn. Các mặt phẳng của chúng ta phải được kết nối với nhau thì khi mà chúng ta sang cái phần mềm After Effects nó mới hiểu được nha các bạn. Bước cuối cùng chúng ta sẽ chọn vào ký hiệu này để lưu lại những cái chỉnh sửa của chúng ta. Và các bạn lưu ý là chọn vào cái định dạng thứ ba này là định dạng dành cho phần mềm After Effects, để mà khi chúng ta sang phần mềm After Effects nó sẽ hiểu là bức ảnh của chúng ta đã được phân ra thành một cái không gian 3 chiều, chứ không còn là một cái bức ảnh bình thường nữa nha các bạn. Bây giờ chúng ta qua phần mềm After Effects nha các bạn. Chúng ta sẽ vào mục File trên thanh menu, chọn Import và sau đó chọn Vanishing Point để lấy file Photoshop của tấm ảnh mà chúng ta đã tạo ra không gian 3 chiều cho nó trước đó ha. Như các bạn thấy ở đây, tấm ảnh ban đầu của chúng ta bây giờ đã được phân ra thành 5 mặt phẳng. Và kèm theo đó, Photoshop cũng tạo sẵn cho chúng ta một file tổng hợp các mặt phẳng này lại với nhau để chúng ta có thể sử dụng được trong phần mềm After Effects. Giao diện của After Effects khá là phức tạp nên là mình sẽ không có giới thiệu về giao diện của After Effects trong video này. Đối với các bạn mà chưa bao giờ sử dụng phần mềm After Effects thì trong video này các bạn chỉ cần biết hai vùng, đó là vùng Project và vùng Timeline. Chúng ta sẽ bấm chọn và giữ chuột vào file tổng hợp các mặt phẳng ở vùng Project, kéo nó bỏ xuống vùng Timeline để bắt đầu. Nhấn đúp chuột vào file tổng hợp thì chúng ta sẽ thấy được tất cả các cái file còn lại nằm bên trong nó. Như chúng ta đang thấy, các file bên trong nó gồm các mặt phẳng mà chúng ta đã dùng Photoshop để phân ra và một file parent. Và như các bạn thấy thì các mặt phẳng của chúng ta đều được kết nối với file parent này. Thì đúng nghĩa với từ parent trong tiếng Anh, file parent đóng vai trò là một cái file mẹ của các file khác. Và khi chúng ta thực hiện các chỉnh sửa lên file parent, các file còn lại được kết nối với nó cũng sẽ được thay đổi đồng bộ theo. Ngoài ra, Photoshop cũng tạo sẵn cho chúng ta một cái camera giả luôn. Bây giờ chúng ta sẽ bấm vào ký hiệu tam giác này để mở ra các chức năng có trong chiếc camera giả. Điều chúng ta muốn làm là tạo cảm giác như chiếc camera giả đang đi gần lại phía cuối con đường. Và để làm điều này, chúng ta sẽ sử dụng đến chức năng Transform. Đầu tiên, chúng ta sẽ bấm chọn vào biểu tượng chiếc đồng hồ để tạo ra một cái keyframe. Thật ra, chức năng nào chúng ta cần chỉnh thì chúng ta sẽ tạo keyframe cho chức năng đó thôi. Và ở đây chúng ta chỉ cần tạo ra một cái keyframe cho chức năng Position thôi. Nhưng mà các bạn thấy là mình tạo ra keyframe cho tất cả các chức năng luôn. Là thật ra mình đang rảnh quá đó các bạn. Ai hi. Và chúng ta sẽ dùng chuột kéo keyframe chúng ta vừa tạo ra đến giây thứ 6 trên vùng timeline, hoặc là đến bất kỳ cái giây nào mà các bạn muốn ha. Thì mỗi keyframe là một thông số cố định. Thì nói một cách dễ hiểu là đến giây thứ 6, các điều chỉnh về thông số ở những giây trước đó sẽ trở về thông số
của keyframe mà chúng ta đã tạo ra ở giây thứ 6. Chúng ta sẽ kéo thanh thời gian này về lại giây đầu tiên và chỉnh lại thông số của chức năng Position. Thì trong không gian 3 chiều, ngoài trục X, trục Y, chúng ta sẽ có thêm trục Z. Để giảm đi thông số của trục Z, chúng ta sẽ rà chuột lại gần thông số của nó. Và khi nó hiện lên dấu mũi tên hai chiều này, thì chúng ta sẽ bắt đầu bấm giữ chuột và kéo chuột sang trái để giảm đi thông số. Và cũng đồng nghĩa chiếc camera giả của chúng ta sẽ di chuyển từ từ ra xa khỏi mặt sau. Chúng ta cứ tiếp tục giảm cho đến khi nó xuất hiện phần trắng này, thì có nghĩa là chúng ta không còn giảm được nữa. Và chúng ta sẽ dừng lại. Chúng ta sẽ bấm phím cách để After Effects bắt đầu tải và thực hiện cái chỉnh sửa chúng ta vừa làm. Và như vậy chúng ta đã chỉnh được cái hiệu ứng chúng ta muốn làm và tạo cảm giác như bức ảnh của chúng ta đang là một cái không gian 3 chiều nha các bạn. Nếu các bạn muốn hiệu ứng nhìn ảo hơn một chút nữa, bước tiếp theo chúng ta sẽ bấm chuột phải vào keyframe đầu và keyframe cuối. Chọn Keyframe Assistant và chọn Easy Ease. Sau đó chọn vào ký hiệu này để chỉnh lại sự di chuyển từ giây 1 đến giây 6. Thì như các bạn thấy ở đây, tốc độ di chuyển từ giây 1 sẽ nhanh dần đến khoảng giây thứ 3 và sẽ từ từ chậm lại cho đến giây thứ 6. Nhưng nếu chúng ta kéo hai đầu của nó vào một chút thì nó sẽ di chuyển nhanh hơn một chút nữa và sẽ làm cho hiệu ứng của chúng ta nhìn ảo hơn nữa nha các bạn. Xong rồi, vậy là việc còn lại chúng ta cần làm là vào mục Composition trên thanh menu và chọn Add to Render Queue và chờ file của chúng ta xuất ra thành một đoạn video hoàn chỉnh là xong nha các bạn. Chúng ta có thể tạo ra được nhiều hiệu ứng khác vi diệu hơn nữa với chiếc camera giả này trong phần mềm After Effects. Ví dụ như chúng ta có thể tạo ra hiệu ứng này, hoặc là hiệu ứng này, hoặc là hiệu ứng này nữa. Hy vọng các bạn thích clip hướng dẫn tuần này nha. Và các bạn hãy bình luận lại hiệu ứng mà các bạn muốn mình làm clip hướng dẫn cho những video tiếp theo nha. Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye!